Kính thưa quý vị, có bao giờ chúng ta tự hỏi, giữa dòng đời tấp nập, giữa những lo toan cơm áo và những biến động không ngừng của thế gian, đâu mới là bến đỗ bình yên cho tâm hồn mình? Đức Thế Tôn từng dạy rằng tâm bình, thế giới bình. Hạnh phúc chân thật vốn chẳng ở đâu xa xôi, cũng chẳng nằm ở những vật chất phù du bên ngoài. Nó hiện hữu ngay trong sự tĩnh lặng của nội tâm. Khi tâm ta tĩnh lại, mọi bão giông ngoài kia chỉ còn là những làn gió thoảng qua. Cuộc đời này luôn vận hành theo quy luật vô thường. Có thành thì có bại, có hợp thì có tan, có khen thì có chê. Phật giáo gọi đó là những ngọn gió đời luôn thổi bủa vây lấy chúng ta. Nếu tâm ta cứ mãi mê chạy theo những ngọn gió ấy, ta sẽ mãi là kẻ lữ hành mệt mỏi trong chính cuộc đời mình. Hạnh phúc thực sự bắt đầu khi ta biết dừng lại. Tĩnh lặng không phải là trốn tránh cuộc đời, mà là sự can trường để đối diện với mọi biến động bằng một thái độ điềm nhiên. Như mặt hồ không gợn sóng, chỉ khi nước lặng ta mới soi thấu được vẻ đẹp của mây trời và bóng núi. Lời Phật dạy về chánh niệm chính là chiếc chìa khóa mở ra cánh cửa an nhiên. Đừng truy tìm quá khứ vốn đã qua, đừng lo lắng cho tương lai vốn chưa đến. Hãy sống trọn vẹn trong phút giây hiện tại. Khi bạn hít một hơi thật sâu và nhận ra mình vẫn còn đang sống, đó đã là một phép màu. Khi lòng không còn vướng bận những tính toán thiệt hơn, sự tĩnh lặng sẽ tự khắc lấp đầy khoảng trống của những lo âu. Sống an nhiên là khi ta biết đủ để buông bỏ những gánh nặng không cần thiết, biết đủ để trân trọng những điều giản đơn đang có. Khi ấy, hạnh phúc không còn là một mục tiêu để theo đuổi, mà trở thành một trạng thái tự nhiên trong mỗi hơi thở. Mong sao mỗi người trong chúng ta, dù bận rộn đến đâu, cũng hãy dành cho mình một khoảng lặng, để lắng nghe hơi thở, để vỗ về tâm hồn, và để thấy rằng chỉ cần lòng ta tĩnh lại, cuộc đời này sẽ tự khắc dịu dàng. Sự dịu dàng ấy không đến từ việc thế giới bên ngoài ngừng biến động, mà đến từ việc ta thôi phản kháng với những gì đang diễn ra. Nhiều người lầm tưởng rằng an nhiên là phải tìm đến một nơi thâm sơn cùng cốc, lánh xa bụi trần. Nhưng thực chất, sự tĩnh lặng đích thực nằm ngay giữa lòng phố thị ồn ào, trong chính những áp lực cơm áo gạo tiền. Đó là khả năng giữ cho tâm mình không chao đảo khi nghịch cảnh ập đến, và cũng không quá tự mãn khi thành công mỉm cười. Chúng ta thường dành cả đời để xây dựng những pháo đài vật chất với hy vọng tìm thấy sự an toàn, nhưng lại quên mất rằng tâm hồn mới là nơi cần được vun vén. Một tâm hồn đầy rẫy những phán xét, so sánh và đố kỵ sẽ giống như một căn phòng chật chội, không còn chỗ cho ánh sáng của niềm vui len lỏi vào. Khi ta học cách mỉm cười với những khiếm khuyết của bản thân và bao dung với lỗi lầm của người khác, ta đang tự tay dọn dẹp mảnh vườn nội tâm của chính mình. Hãy nhớ rằng mỗi bông hoa đều có thời điểm nở rộ riêng, và cuộc đời mỗi người cũng vậy. Việc vội vã so sánh hành trình của mình với người khác chỉ khiến ta đánh mất đi nhịp điệu tự nhiên của chính mình. Thay vì mãi miết nhìn vào những gì người khác có, hãy cúi xuống nhìn sâu vào đôi bàn tay và trái tim mình. Bạn sẽ thấy rằng chỉ cần ta còn biết ơn những điều nhỏ bé, một tách trà ấm vào buổi sáng, một nụ cười của người lạ, hay một buổi chiều tà rực rỡ, thì khi đó ta đã là người giàu có nhất thế gian. An nhiên chính là sự lựa chọn nhẹ lòng để đi xa hơn, chọn im lặng để thấu hiểu sâu hơn, và chọn yêu thương để thấy cuộc đời này vẫn luôn là một món quà tuyệt diệu. Kính thưa quý vị, giữa cuộc sống bộn bề, đôi khi tâm hồn chúng ta giống như một chiếc bình đã quá đầy những lo toan và hoài niệm. Để tìm thấy sự thảnh thơi thực sự, bài học đầu tiên mà chúng ta cần học chính là nghệ thuật buông bỏ. Buông đi những muộn phiền của ngày hôm qua không phải là trốn chạy thực tại, mà là sự dũng cảm để nhẹ lòng đón nhận những điều mới mẻ. Lời Phật dạy rằng quá khứ đã qua và tương lai thì chưa đến. Nếu cứ mãi mang vác những nỗi buồn cũ kỹ, ta sẽ vô tình đánh mất đi vẻ đẹp của hiện tại.
Khi ta học cách buông tay khỏi những gì không còn thuộc về mình, đôi tay ta mới có thể tự do để ôm ấp sự bình an ngay trong từng hơi thở. Mỗi nhịp thở vào và thở ra chính là một phép màu của sự sống. Trân trọng từng phút giây của hiện tại chính là chìa khóa vàng để mở ra cánh cửa của sự tự tại. Chúng ta thường có thói quen để tâm trí đi lạc về những hối tiếc đã qua hoặc những lo âu chưa tới, mà quên mất rằng hạnh phúc chỉ có thể tìm thấy ngay tại đây và bây giờ. Sống trọn vẹn với hiện tại là khi ta biết thưởng thức một chén trà trong tĩnh lặng, biết lắng nghe tiếng chim hót bên cửa sổ với một trái tim không vướng bận. Khi tâm ta không còn bị chia cắt bởi những tạp niệm, sự bình yên sẽ tự nhiên hiển lộ. Hãy để mỗi khoảnh khắc trôi qua là một sự trân trọng tuyệt đối, bởi hiện tại chính là món quà quý giá nhất mà sự sống ban tặng. Chỉ cần lòng ta biết đủ, biết dừng lại để cảm nhận sự hiện diện của chính mình, cuộc đời tự khắc sẽ trở nên nhẹ nhàng và thanh thản như những áng mây bay giữa trời xanh. Mong sao chúng ta luôn biết cách buông bỏ những gánh nặng không tên để bước đi giữa nhân gian bằng một tâm hồn thênh thang và vui vẻ. Chuyện về chiếc túi hành lý trên vai. Có một người phụ nữ nọ vốn là người rất tháo vát và cầu toàn. Cô luôn lo lắng mọi việc, từ chuyện buồn lòng với đồng nghiệp cách đây vài năm đến việc lo sợ ngày mai công việc không suôn sẻ. Lúc nào trông cô cũng mệt mỏi, đôi vai lúc nào cũng trùng xuống như đang gánh vác một vật gì đó rất nặng. Một buổi chiều, cô tìm đến một vị thầy để xin lời khuyên về sự an nhiên. Khi cô bước vào, vị thầy không nói gì, chỉ đưa cho cô một chiếc túi vải trống và bảo cô đi dạo quanh vườn. Thầy dặn, cứ mỗi khi con nhớ lại một chuyện làm mình buồn lòng trong quá khứ hay một nỗi lo cho tương lai, con hãy nhặt một viên đá dưới chân bỏ vào túi và mang nó trên vai. Chỉ sau 10 phút dạo quanh khu vườn, chiếc túi trên vai cô đã đầy nặng những viên đá to nhỏ. Cô bắt đầu thở dốc, bước chân nặng nề, không còn tâm trí đâu để nhìn ngắm những bông hoa đang nở hay hít thở không khí trong lành của buổi chiều. Cô trở lại gặp vị thầy và thốt lên, thầy ơi, cái túi này nặng quá, con không thể đi thêm được nữa. Vị thầy mỉm cười nhẹ nhàng nói, những viên đá đó chính là những muộn phiền của ngày hôm qua và những lo âu của ngày mai mà con đang tự vác trên vai mình mỗi ngày. Con mang chúng đi từ sáng đến đêm, vào tận trong giấc ngủ, bảo sao tâm hồn con không kiệt sức. Con thấy đó, khi con mải mê nhặt đá và gồng mình gánh nặng, con đã bỏ lỡ cả một khu vườn xinh đẹp ngay trước mắt mình. Cô gái lặng người nhìn chiếc túi đá. Vị thầy nói tiếp, bây giờ con hãy bỏ những viên đá xuống. Chuyện gì đã qua, hãy để nó nằm lại dưới đất. Chuyện gì chưa tới, đừng vội nhặt lên. Hãy chỉ mang theo hơi thở của hiện tại thôi. Cô làm theo lời thầy, trút hết những viên đá xuống đất. Ngay lập tức, đôi vai cô nhẹ bẫng. Cô đứng thẳng người, hít một hơi thật sâu, và lần đầu tiên sau nhiều năm, cô thực sự cảm nhận được cơn gió mát rượi đang thổi qua tóc mình và ánh nắng hoàng hôn đang rực rỡ dưới chân. Cô nhận ra rằng sự thảnh thơi không phải là khi cuộc đời hết khó khăn, mà là khi cô chọn buông bỏ những gánh nặng không cần thiết để sống trọn vẹn với phút giây này. Kính thưa quý vị, có bao giờ chúng ta đứng trước một mặt hồ và nhận ra rằng chỉ khi mặt nước hoàn toàn tĩnh lặng, chúng ta mới có thể nhìn thấy rõ bóng hình của mây trời và vạn vật soi bóng bên dưới. Tâm hồn con người cũng vậy. Khi lòng không gợn sóng trước những khen chê, được mất của thế gian, cuộc đời tự nhiên sẽ trở nên dịu dàng và nhẹ nhàng như mây bay. Đức Phật dạy rằng tâm ta vốn dĩ sáng suốt và thanh tịnh như một viên minh châu. Thế nhưng, chính những tham cầu, giận dữ và lo toan đã khiến viên ngọc ấy bị phủ mờ bởi bụi bặm. Khi chúng ta cứ mãi để lòng mình dao động theo những tác động bên ngoài, chúng ta sẽ thấy cuộc đời đầy rẫy những gai góc và mệt mỏi. Nhưng khi ta quay về chăm sóc nội tâm, giữ cho lòng mình một sự điềm nhiên tự tại, ta sẽ thấy mọi việc xảy đến đều có nhân duyên của nó.
Một tâm hồn bình thản không phải là một tâm hồn vô cảm, mà là một tâm hồn đủ rộng lớn để bao dung, đủ sáng suốt để thấu hiểu và đủ tĩnh lặng để không bị cuốn trôi bởi dòng đời hối hả. Khi tâm không còn gợn sóng bởi những đố kỵ và so sánh, chúng ta bắt đầu nhìn đời bằng đôi mắt từ bi. Những khó khăn không còn là rào cản, mà trở thành những bài học quý giá giúp ta vững vàng hơn. Lúc ấy, cuộc sống không còn là một cuộc chiến để tranh giành, mà là một hành trình để tận hưởng và sẻ chia. Sự nhẹ nhàng không đến từ việc thế giới xung quanh thay đổi, mà đến từ việc ta đã thay đổi thái độ đón nhận của chính mình. Hãy giữ cho mình một khoảng lặng giữa những ồn ào để tâm trí được nghỉ ngơi và tìm lại bản tính sáng suốt vốn có. Khi lòng đã đủ lặng, mỗi bước chân ta đi sẽ trở nên thanh thoát, mỗi lời ta nói sẽ mang theo hơi ấm của sự bình an. Hãy để cuộc đời mình trôi đi nhẹ nhàng như một áng mây, thông dong giữa bầu trời, không vướng bận, không mong cầu, chỉ thuần khiết là một sự hiện diện đầy an lạc giữa nhân gian. Mong sao mỗi người chúng ta đều tìm thấy ánh sáng từ chính tâm mình, để cuộc đời mãi là một bài ca của sự tự tại và yêu thương. Chuyện về những giọt nước trên kính xe. Có một người đàn ông nọ đang lái xe đi làm giữa cơn mưa tầm tã. Đường phố đông đúc, tiếng còi xe in ỏi và dòng người chen chúc khiến lòng ông bắt đầu nổi lên những cơn sóng bực bội. Ông nhìn qua cửa kính, chỉ thấy một màu xám xịt, mờ mịt và đầy hỗn độn. Tâm trí ông tràn ngập những suy nghĩ tiêu cực về việc sẽ muộn làm, về những rắc rối sắp tới. Đến một ngã tư, ông nhìn sang chiếc xe bên cạnh. Người lái xe đó cũng đang kẹt giữa dòng người, nhưng gương mặt người ấy lại rất bình thản, thậm chí còn khẽ mỉm cười khi nhìn thấy một đứa trẻ đang nép dưới hiên mưa. Người đàn ông tự hỏi tại sao cùng một hoàn cảnh, cùng một cơn mưa mà mình lại thấy bực bội, còn người kia lại trông an nhiên đến thế. Ông chợt nhìn lên cần gạt nước trên kính xe của mình. Mỗi khi cần gạt đi qua, mặt kính lại trong suốt trong vài giây ngắn ngủi, giúp ông nhìn rõ con đường. Ông nhận ra rằng cơn mưa hay kẹt xe ngoài kia là điều ông không thể thay đổi, nhưng việc để màn mưa của sự cáu gắt phủ mờ tâm trí mình lại là lựa chọn của ông. Sự tĩnh lặng không phải là khi bên ngoài không có tiếng còi xe, mà là khi bên trong tâm hồn mình ta biết gạt đi những gợn sóng bực dọc. Khi lòng ta không còn gợn sóng bởi những chuyện vặt vãnh, ta sẽ thấy cuộc đời dù có mưa giông hay tắc đường vẫn luôn có những góc nhìn dịu dàng. Ông hít một hơi thật sâu, nới lỏng bàn tay đang nắm chặt vô lăng. Kỳ lạ thay, khi tâm ông bắt đầu lặn xuống, cơn mưa ngoài kia bỗng trở nên nhẹ nhàng hơn, và dòng người đông đúc dường như cũng bớt đi sự nghẹt thở. Hóa ra, khi tâm ta sáng và tỉnh, cuộc đời tự nhiên sẽ trở nên nhẹ nhàng như mây bay. Kính thưa quý vị, chúng ta đang sống trong một thời đại mà sự thành công thường được đo đếm bằng những gì chúng ta sở hữu. Thế nhưng, có một sự thật mà càng đi qua nhiều thăng trầm, ta càng thấm thía, an nhiên, không phải là khi ta có tất cả mọi thứ trong tay, mà là khi tâm hồn ta cảm thấy đủ đầy và vui vẻ với những điều giản đơn nhất. Lời Phật dạy về sự biết đủ chính là đỉnh cao của trí tuệ. Khi chúng ta cứ mãi miết đuổi theo những nhu cầu vô tận, ta vô tình biến mình thành nô lệ của những mong cầu. Hạnh phúc thực sự không nằm ở quy mô của ngôi nhà ta ở, hay giá trị của những món đồ ta mang, mà nằm ở khả năng cảm nhận được niềm vui trong những khoảnh khắc bình thường nhất. Đó là khi bạn cảm thấy ấm lòng trước một tách trà nóng buổi sớm, thấy bình yên trước một nhành hoa dại bên đường, hay đơn giản là nụ cười hồn nhiên của một người thân thương. Khi tâm hồn ta giản đơn, thế giới cũng trở nên nhẹ nhàng. Sự đủ đầy không đến từ bên ngoài, mà nảy mầm từ lòng biết ơn. Khi ta biết ơn những gì mình đang có, tâm ta không còn chỗ cho những đố kỵ hay thiếu thốn. Một cuộc sống giản đơn sẽ giúp ta bớt đi những gánh nặng không cần thiết, để đôi chân ta bước đi giữa cuộc đời này một cách thông dong và tự tại nhất.
Hãy học cách gọt giũa đi những rườm rà trong suy nghĩ và lối sống. Khi mọi thứ trở nên thuần khiết và chân phương, ta sẽ nhận ra rằng hạnh phúc vốn dĩ rất gần. Chỉ cần một tâm hồn rộng mở và một trái tim biết rung động trước những điều bình dị, bạn sẽ thấy mình giàu có hơn bất kỳ ai, bởi bạn đang sở hữu một kho tàng bình an vô giá ngay trong chính lòng mình. Câu chuyện minh họa bữa cơm bên hiên nhà. Ở một khu phố nọ, có hai người hàng xóm sống đối diện nhau. Một người là doanh nhân thành đạt, sở hữu biệt thự sang trọng và đầy đủ tiện nghi hiện đại. Người kia là một bác thợ mộc già, sống trong một căn nhà nhỏ với khu vườn đầy rau xanh. Mỗi tối, người doanh nhân thường trở về nhà với vẻ mặt căng thẳng, trên tay vẫn cầm chiếc điện thoại không ngừng reo chuông. Ông ngồi trong phòng ăn lộng lẫy, nhưng tâm trí lại lo lắng về những bản hợp đồng và sự biến động của thị trường. Đối với ông, bữa tối chỉ là một công việc phải hoàn thành. Ngược lại, bác thợ mộc thường kết thúc công việc từ lúc hoàng hôn. Bác ra vườn hái vài ngọn rau, nấu một bát canh đơn sơ và ngồi ăn bên hiên nhà cùng người vợ già. Họ vừa ăn vừa trò chuyện về những mầm cây mới nhú hay tiếng chim hót trên vòm cây. Tiếng cười ấm áp luôn vang lên từ hiên nhà nhỏ bé ấy. Một hôm, người doanh nhân sang gặp bác thợ mộc và hỏi: "Bác làm việc vất vả cả ngày, ăn uống lại giản đơn như thế này, sao lúc nào tôi cũng thấy bác vui vẻ, còn tôi có mọi thứ mà lại thấy lòng trống rỗng?" Bác thợ mộc mỉm cười đáp: "Thưa ông, hạnh phúc của tôi không nằm ở việc mâm cơm có bao nhiêu món quý, mà nằm ở chỗ tôi cảm nhận được vị ngọt của rau mình trồng và sự bình yên khi được ngồi đây. Ông có nhiều thứ, nhưng tâm trí ông lại đang ở nơi khác. Còn tôi có ít thứ, nhưng tâm hồn tôi hoàn toàn đặt vào bữa cơm này. Sự đủ đầy thực sự nằm ở cảm giác hài lòng trong tim, chứ không phải ở những gì bày ra trước mắt." Người doanh nhân lặng nhìn bát canh rau đạm bạc, chợt nhận ra bấy lâu nay ông đã bỏ quên vị ngọt của cuộc sống ngay trong chính ngôi nhà của mình. Ông hiểu rằng an nhiên chính là khi ta biết trân trọng và tìm thấy niềm vui trong những điều giản đơn nhất của thực tại. Kính thưa quý vị, trong cuộc sống sẽ có những lúc chúng ta cảm thấy mệt mỏi rã rời khi những áp lực đè nặng lên vai và những va vấp khiến trái tim đầy vết xước. Những lúc ấy, hãy thử dừng lại một nhịp và nương tựa vào lòng bao dung của đạo Phật. Bao dung không phải là điều gì đó xa xôi, mà chính là sự mở lòng để thấu hiểu và thương yêu, trước hết là cho chính mình, sau đó là cho mọi người xung quanh. Đức Phật dạy rằng gốc rễ của khổ đau thường đến từ lòng chấp ngã, khi ta cứ giữ khư khư những oán trách và đòi hỏi thế gian phải theo ý mình. Khi ta biết mở rộng lòng bao dung, ta bắt đầu nhận ra rằng mỗi người đều có những nỗi khổ niềm đau riêng, những sai lầm riêng. Khi ta tha thứ cho một người đã làm ta tổn thương, thực ra không phải ta làm ơn cho họ, mà là ta đang tự cởi trói cho chính tâm hồn mình. Một trái tim biết bao dung sẽ trở nên rộng lớn như biển cả, nơi mà một nắm muối của những muộn phiền ném xuống cũng không thể làm mặn được dòng nước mênh mông. Càng bao dung, chúng ta lại càng thấy mình may mắn. May mắn vì ta vẫn còn đủ sức mạnh để yêu thương thay vì thù hận. May mắn vì giữa những bão giông, ta vẫn giữ được một góc tĩnh lặng trong tâm để mỉm cười. Khi lòng không còn chứa chấp những oán hận, ta sẽ nhận ra cuộc đời này vẫn còn quá nhiều điều tốt đẹp. Một hơi thở nhẹ nhàng, một ánh mắt cảm thông, hay một buổi chiều yên ả. Chính lòng bao dung giúp ta nhìn thấy được những phước lành ẩn giấu trong những điều bình dị nhất, giúp ta nhận ra rằng mình đang giàu có hơn rất nhiều người, bởi ta đang sở hữu sự bình an trong tâm hồn. Câu chuyện minh họa, cửa sổ và những vết bẩn. Có một người phụ nữ trẻ mới dọn đến một căn hộ mới. Mỗi buổi sáng khi nhìn qua cửa sổ để quan sát bà hàng xóm đang phơi đồ ở sân sau, cô đều phàn nàn với chồng: "Anh xem, quần áo bà ấy giặt chẳng sạch chút nào. Chắc bà ấy dùng loại xà phòng rẻ tiền, hoặc là bà ấy không biết cách giặt đồ cho tử tế."
Cô cứ giữ sự khó chịu đó trong lòng và luôn nhìn bà hàng xóm bằng ánh mắt dò xét, thiếu thiện cảm. Cho đến một buổi sáng nọ, cô vô tình cầm chiếc khăn và lau sạch những vết bụi bẩn bám trên lớp kính cửa sổ nhà mình. Khi nhìn lại ra ngoài, cô vô cùng ngạc nhiên thấy đống quần áo của bà hàng xóm trắng tinh và sạch sẽ lạ thường. Hóa ra, lỗi không nằm ở cách giặt đồ của bà hàng xóm, mà nằm ở chính tấm kính cửa sổ nhà. Cô đã bị phủ mờ bởi bụi bặm. Câu chuyện này cũng giống như lòng bao dung trong cuộc sống hàng ngày. Đôi khi chúng ta cảm thấy mệt mỏi và oán trách người khác vì ta đang nhìn họ qua một tấm kính đầy vết bẩn của thành kiến và sự hẹp hòi. Khi ta chịu khó lau sạch tâm mình bằng lòng bao dung và sự thấu hiểu, ta sẽ thấy mọi người xung quanh đáng yêu hơn rất nhiều. Ta thấy mình may mắn vì đã không còn bị che mắt bởi những phán xét sai lầm. May mắn không phải là khi mọi người trở nên hoàn hảo theo ý ta, mà là khi ta đủ bao dung để thấy thế giới này vốn dĩ đã rất dịu dàng khi ta nhìn bằng một trái tim trong sáng. Kính thưa quý vị, cuộc sống này dẫu có thăng trầm, dẫu có những lúc muộn phiền bủa vây khiến bước chân ta trở nên mệt mỏi, xin hãy nhớ rằng luôn có một bến đỗ bình yên để ta quay về, đó chính là Phật Pháp. Khi muộn phiền kéo đến, hãy dừng lại một nhịp, hít một hơi thật sâu và đem tâm mình trở về với hiện tại. Chỉ cần nhất niệm trong từng hơi thở, giữ cho tâm luôn hướng về những điều thiện lành và lời dạy của Đức Thế Tôn, chúng ta sẽ tìm thấy sức mạnh để vượt qua mọi bão dông. Sự thay đổi cuộc đời, sự đổi đời thực sự không nằm ở những điều xa xôi, mà bắt đầu từ ngay chính sự chuyển hóa trong tâm thức của mỗi chúng ta. Từ giây phút này, khi tâm an, cuộc đời tự khắc sẽ an yên và phúc báo sẽ tự thành về sau. Nếu quý vị cảm nhận được sự bình an từ những lời chia sẻ này, xin hãy nhấn nút đăng ký kênh để chúng ta cùng nhau lan tỏa thêm nhiều duyên lành và những giá trị sống tốt đẹp. Và ngay lúc này, để cùng nhau gieo mầm hạt giống thiện lành trong tâm thức, kính mời quý vị hãy để lại bình luận dưới video này. Nam Mô A Di Đà Phật. Nguyện chúc cho quý vị và gia đình luôn được sống trong ánh hào quang của từ bi và trí tuệ, thân tâm thường lạc, vạn sự cát tường. Nam Mô A Di Đà Phật.